Hồi đó giờ thì chỉ nghe là đẹp thì sẽ được ưu ái, đẹp thì được nhận nhiều đặc quyền. Chứ mọi người có bao giờ thắc mắc là đẹp thì sẽ có những góc khuất hay là những mặt tối gì không? Mình cũng hơi tò mò một chút nên là mình đã tìm hiểu, và trong video này thì mình sẽ chia sẻ về những góc khuất, những mặt tối của việc xinh đẹp, cũng như là đẹp thì có thể là sẽ hưởng được những cái đặc quyền gì. Đầu tiên là tìm hiểu một chút về pretty privilege. Trong thời gian gần đây thì thuật ngữ này khá là phổ biến nhờ cái sự thịnh hành của mạng xã hội và đặc biệt là TikTok. Thì cái thuật ngữ này nó viral và nhiều người biết. Mình cũng là một trong những người mà biết tới cái thuật ngữ pretty privilege trên TikTok. Thì pretty privilege có thể được dịch là đặc quyền ưa nhìn hoặc là đặc quyền về vẻ đẹp ngoại hình. Cái thuật ngữ này nó ám chỉ là những người mà ưa nhìn theo tiêu chuẩn của xã hội thì thường là sẽ dễ dàng nhận được cái sự ưu ái, nhận được cái sự thiên vị, và họ thì thường là được đánh giá là thành công hơn nè, có năng lực tốt hơn, mặc dù là người khác chưa có tiếp xúc với họ, chỉ nhìn qua cái ngoại hình của họ thôi mà sẽ có cái cảm nhận như vậy, và họ thì cũng sẽ dễ dàng nhận được cái sự giúp đỡ của người lạ hơn. Pretty privilege có thể được giải thích bởi cái hiệu ứng hào quang, hay là mình còn biết tới là halo effect. Cái hiệu ứng này nó nói là khi mà mình có một cái nhận định về một cái khía cạnh nào đó của một con người, của một vật hoặc là của một thương hiệu, thì thường cái nhận định của mình về cái khía cạnh đó nó sẽ ảnh hưởng lên cái nhận định lên tổng thể. Trong cái khía cạnh của pretty privilege, tức là mình cảm thấy cái người đó đẹp về ngoại hình, thì mình cũng thường sẽ có xu hướng là mình thấy cái tổng thể của họ cũng tốt. Mình có thể là sẽ thấy là mình có cảm giác là năng lực của họ cũng tốt, tính cách của họ cũng tốt, mặc dù là mình chưa có tiếp xúc với họ. Và đây là một cái thiên kiến trong tâm lý. Vậy thì liệu cái pretty privilege này nó có đúng không, và đã có ai chứng minh nó chưa? Thì mình đọc được một bài nghiên cứu của ba nhà tâm lý học. Trong đó thì họ đã thực hiện một thí nghiệm là những người tham gia thí nghiệm thì sẽ được xem các bức ảnh, và trong bức ảnh này thì sẽ có những người được đánh giá là có ngoại hình thu hút, hấp dẫn, có người có ngoại hình ở mức trung bình, và có người sẽ có ngoại hình được đánh giá là kém hấp dẫn. Những cái người tham gia thí nghiệm thì được yêu cầu là sẽ đánh giá cái tính cách cũng như là tương lai của những người trong ảnh, và chắc chắn là những cái người đánh giá này chưa có tiếp xúc với những người ở trong ảnh. Và kết quả của thí nghiệm là những người mà có ngoại hình ưa nhìn hơn, hấp dẫn hơn thì có cái điểm cao hơn. Những người đó thì sẽ được đánh giá là có cái sự thành công hơn trong sự nghiệp, cũng như là có cái sự hạnh phúc hơn trong cuộc sống. Thì cái bảng điểm chi tiết mình sẽ để ở bên đây. Và cái kết quả của cuộc thí nghiệm này nó đã được đăng tải trên cái bài nghiên cứu tên What is beautiful is good, cái gì đẹp thì cái đó tốt. Và cái thông tin của cái bài nghiên cứu đó thì mình cũng sẽ để ở cái phần mô tả để mọi người có thể đọc. Trong một bài nghiên cứu mình đọc thì cũng chỉ ra rằng là những người mà có ngoại hình ưa nhìn, những người có ngoại hình mà hấp dẫn đó, thì thường là sẽ dễ dàng để kết bạn hơn. Trong cái nghiên cứu đó thì cũng chỉ ra rằng là con người thì thường sẽ có xu hướng kết bạn với những người mà có ngoại hình ưa nhìn hơn, hấp dẫn hơn đó. Vậy thì bây giờ mình sẽ tới phần là đẹp thì có gì mà có mặt tối, đẹp thì có gì có góc khuất. Trên thực tế thì là có. Và trong những cái bài nghiên cứu mình đọc về cái mặt tối của việc xinh đẹp này thì đều là về phụ nữ, và cũng đã có nghiên cứu chỉ ra rằng là cái ảnh hưởng của pretty privilege này, cũng như là cái ấn tượng về ngoại hình, thì nó sẽ có ảnh hưởng và tác động lên phụ nữ nhiều hơn so với lên đàn ông. Ở trong môi trường chuyên nghiệp, ở những vị trí cao, những vị trí thường được đàn ông đảm nhận, thì khi một người phụ nữ mà họ hấp dẫn hoặc là họ quyến rũ thì thường cái ngoại hình của họ sẽ khiến người khác cảm nhận về họ là cái năng lực cũng như là cái trí tuệ của họ không được tốt, hay là mình có thể tạm hiểu là ta sẽ dễ có ấn tượng là đẹp mà ngốc á. Ở những cái vị trí mà thường là sẽ do đàn ông đảm nhiệm, thì khi mà một người phụ nữ ứng tuyển vào cái vị trí đó thì họ thường sẽ không được đánh giá cao, tại vì cái vẻ đẹp ngoại hình của họ thì thường sẽ gắn liền với sự nữ tính, và sẽ bị cho là thiếu đi những cái kỹ năng cần thiết cho cái vị trí đó, ví dụ như là kỹ năng lãnh đạo. Bên cạnh đó thì những người phụ nữ có vẻ ngoại hình hấp dẫn, thu hút thì cũng có khả năng cao hơn là bị quấy rối ở nơi công sở. Ở đoạn trước thì mình cũng có nói là những người xinh đẹp thì họ sẽ dễ dàng có những cái mối quan hệ mới, nhưng mà
trên thực tế thì khi mà họ xây dựng cái mối quan hệ chân thành thì họ lại thường gặp rào cản và khó khăn hơn. Trong một mối quan hệ chân thành thì người có ngoại hình hấp dẫn và thu hút thì dễ dàng sẽ tạo ra cái sự ghen ghét và đố kỵ từ người khác, nên là họ cũng sẽ hơi khó khăn để xây dựng một cái mối quan hệ mà thân thiết, gắn bó. Ngoài ra thì những người phụ nữ cũng sẽ cảm thấy áp lực và lo âu về cái việc là họ phải duy trì cái vẻ đẹp về ngoại hình của họ. Họ cảm thấy là nếu như họ không duy trì được cái vẻ đẹp đó thì họ sẽ bị xã hội xa lánh. Trên thực tế thì để duy trì được cái vẻ đẹp về ngoại hình thì một người sẽ phải đầu tư rất là nhiều, không chỉ là thời gian, công sức mà còn là tiền bạc để mà duy trì được cái vẻ xinh đẹp về ngoại hình. Theo trải nghiệm của mình thì sẽ khá là khó để mà đánh giá được là liệu đặc quyền ưa nhìn này nó có thiệt hay không. Tại vì đôi khi mình sẽ không biết được là một người họ giúp đỡ mình tại vì họ nhìn mình xinh xắn, hay là đơn giản là tại vì nhìn mình quá là khó khăn, quá là chật vật, hay là nhìn khổ khổ ấy. Nên là cũng khá là khó. Bản thân mình thì đôi khi ở ngoài đường mình cũng sẽ được người lạ giúp đỡ, ví dụ như là mang vali giùm nè, nhưng mà mình nghĩ là những lúc đó thì nhìn mình quá là chật vật nên là mọi người sẽ giúp đỡ mình, với cả có thể là nhìn mình cũng yếu để mà xách những cái vật nặng nên là mọi người tốt bụng và mọi người giúp đỡ mình thôi, chứ điều đó không thể nào mà nói là tại vì mọi người nghĩ là mình xinh đẹp nên là mọi người giúp đỡ mình. Nhưng mà tuy nhiên thì mình nghĩ là cái việc mà có một ngoại hình ưa nhìn nó cũng sẽ có những cái ưu điểm nhất định. Trên những bài nghiên cứu thì nó cũng sẽ có một vài cái điểm bất lợi như là mình đã nêu trên. Và có một yếu tố nữa, tức là mỗi người thì sẽ có một cái tiêu chuẩn, một cái gu đẹp khác nhau, và những cái gu này nó cũng sẽ thay đổi theo thời gian. Có thể là những năm trước cầm V-line sẽ là xu hướng, nhưng mà bây giờ thì cầm O-line lại được chuộng hơn. Vậy nên là mình thì không khuyến khích cái việc là chạy theo những cái xu hướng của vẻ đẹp lắm, mà mình nghĩ là tìm được cái thứ phù hợp với bản thân, và cái việc mà mình xây dựng được sự tự tin và vững vàng từ bên trong thì nó quan trọng hơn rất là nhiều. Và tất nhiên là chăm chút ngoại hình của mình ở mức gọn gàng, sạch sẽ, lịch sự với những người mà mình tiếp xúc thì đó là một điều cần thiết và nó tốt thôi. Cái bài nghiên cứu mà mình đọc thì nó cũng sẽ có những cái điểm hạn chế nhất định, cũng như là ở trong những cái môi trường, những cái bối cảnh khác nhau thì cái kết quả nghiên cứu nó cũng có thể là sẽ có sự xê dịch nhất định. Nên là những cái bài đó thì mình sẽ để ở phần mô tả để bạn nào có hứng thú thì có thể đọc thêm. Và đó là một vài thông tin mà mình tìm hiểu về cái chủ đề này. Không biết là mọi người nghĩ gì về pretty privilege, đặc quyền ưa nhìn, hay là mọi người đã có trải nghiệm gì về việc là mọi người nhận được đặc quyền về ngoại hình, hay là mọi người đối diện với những cái góc khuất mà do ngoại hình mang lại. Mình hy vọng là sẽ nhận được nhiều sự đóng góp cũng như là chia sẻ từ mọi người. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.